Quang Lê bỏ về trong đêm nhạc tưởng niệm Đức Tiến, lý do gây tranh cãi. Với lý do giải thích về việc bỏ về sau khi góp 3 ca khúc, Quang Lê dấy lên làn sóng tranh cãi. Vừa qua, sự ra đi của cố diễn viên Đức Tiến đã để lại nhiều sự mất mát cho đồng nghiệp. Trong giây phút tiễn đưa, nhiều nghệ sĩ nổi tiếng đã tham gia góp giọng như Thúy Nga, Quang Lê, Lâm Nhật Tiến, Hồng Ngọc, Lan Trường. Trong đó, sau khi hát xong 3 ca khúc, Quang Lê đã lập tức bỏ ra về, không còn lại cùng ăn với đồng nghiệp nên gây ra sự tranh cãi. Về vấn đề này, Quang Lê tâm sự: hôm nay hát xong bài thứ 3 là tôi buồn quá nên về nhà luôn. Về tới nhà, tôi có lại livestream đêm nhạc từ một người bạn trong show mà càng buồn hơn. Nam ca sĩ cho biết bản thân đã không luyện giọng trước nên giọng rất chán. Lên sân khấu không quên đeo in, nên không kiểm soát âm thanh tốt. Vì không có India nên tôi không nghe được giọng mình và hát không kiểm soát được. Tôi còn hát với cái lúc đói nên không dùng thôi để hát. Quang Lê nói. Sau đoạn clip, nhiều ý kiến đã lên tiếng chỉ trích Quang Lê. Tôi tưởng là buồn vì bạn mất, ai dè chỉ vì một tiết mục cực hay. Quang Lê làm tôi cảm thấy thất vọng, một khán giả chia sẻ. Thế nhưng cũng có nhiều khán giả bênh vực Quang Lê bởi cho rằng đây là lương tâm của nghệ sĩ, trăn trở vì giọng hát của mình để công chúng không được như mong muốn. Quang Lê là nghệ sĩ hải ngoại còn biết nhâm gì, biết tự trọng và cảm thấy ân hận. Những ca sĩ khác hãy xem Quang Lê mà học tập và hát hết can ruột để phục vụ người nghe. Bình luận để lại. Vừa qua, Quang Lê nhận nhiều sự chú ý của dân mạng, đặc biệt sau khi úp mở mối tình cùng Hà Thanh Xuân. Nam ca sĩ có cuộc sống sung túc tại Mỹ, vừa tham gia nghệ thuật, vừa dẫn tour du lịch tạo kinh tế ổn định, mua nhiều biệt thự hạng sang tại Mỹ. Khi thảm họa được cường vô, tự bỏ tiền làm MV hay thu âm ca khúc rồi úp lên mạng đang là mốt của nhiều người. Sẽ chẳng vấn đề gì nếu chính chủ hát hay hoặc giờ khi đó là quyền cá nhân. Nhưng thật tai hại khi những giọng ca đấm vào tai lại được tung hô như một ca sĩ danh bất hư truyền. Những phiên bản của lệ sẽ dần quay trở lại và ngày càng đáng báo động hơn. Một khuấy đảo mạng xã hội thời gian gần đây là Anna Yên Phượng, Ruby Ái Tân và Mai Hương. Họ không phải là ca sĩ nhưng có niềm đam mê ca hát, và để thỏa đam mê, họ mạnh tay chi tiền để được đứng trên sân khấu cùng vũ đoàn hoặc quay MV hẳn hoi. Ca khúc họ hát đa phần đều là nhạc phẩm nổi tiếng thuộc đủ thể loại như Sao Trời Làm Gió, Tình Là Sự Cơ, Đất Phương Nam, Cát Đôi Nỗi Sầu. Chúng Ta Của Tương Lai cover hát lại ca khúc đình đám là mốt của nhiều bạn trẻ. Khá nhiều tài năng được phát hiện từ trào lưu cover và chuyển hướng làm ca sĩ chuyên nghiệp như Tăng Phúc, Giang My, Kim Quốc Dương và Vinh, mà chỉ đại trên không nằm ngoài sự thi đó. Vấn đề ở chỗ giọng ca của họ vô cùng dở tệ. Ngoài âm sắc lục hoặc khe thế, họ hát như thể hụt hơi và thường xuyên lặp tông, chật nhịp, sai nốt, nhạc đi ngược đằng, giọng đi ngược nghèo. Xem MV, khán giả càng tròn hơn. Ngoài trang phục, kiểu làm tóc xiên xúa, bóng nộn, nhiều cảm lẫn cách diễn xuất của nhân vật chính từ đầu đến cuối không thay đổi. Khẩu hình miệng không khớp với giọng hát vô sẵn cùng cách quay phục ý, cắt ghép vô vụ khiến MV như một thảm họa không vượt không kém. Giọng ca và diễn xuất không giống ai khiến họ trở thành tâm điểm gây cười và đánh đá trên mạng. Cộng đồng mạng gọi họ là bộ ba hủy diệt. Ruby Ái Tân đắn với việc tán nát ca khúc Bằng Mừng Xuân, vũ điệu hoang dã hay Mai Hương khiến Thất Đôi Nỗi Sầu trở nên tràn lan hơn lúc nào hết. Riêng Anna Yên Phượng còn chơi lớn với ca khúc tự sáng tác, có thể kể đến nhạc phẩm Tôi Yêu Tiền, Happy Birthday ở những MV này, giọng ca ngang phè. Gương mặt thật sự của cô càng được tôn vinh thiệt khi kết hợp với bài hát có giai điệu sập sình và lời ca thô, đơn điệu lặp đi lặp lại. Kiểu sáng tác của Anna Yên Phượng khiến người ta liên tưởng đến chủng ca khúc thảm họa Giang Nâu của Phi Thanh Vân hay Nói Dối của Phương vì năm nào. Lúc mới xuất hiện trên YouTube, MV của ba chị đại này liên tục vấp phải làn sóng phản đối, chê bai của người nghe. Dễ dẻ có vài ý kiến khen độ dũng cảm và hồn nhiên của chính chủ khi dáng khoe giọng hát trên và cô phép trình diễn ngớ ngẩn giữa bản dân thiên hạ. Càng ngày, kiểu nghe đều, khen cho nó chết càng lấn át các góp ý thẳng thắn để khích ba chi giải tiếp tục làm trò hề, kiểu như dù ai nói là nó nghiêng, chị cứ đi vậy cho em, chị là thần tượng của tụi em. Nghe bà hát, thấy cuộc sống thêm tươi vui sau ca khúc Tôi Yêu Tiền. Có khán giả còn đặc biệt danh cho Anna Yên Phượng là Taylor Swift phiên bản Việt hay bà trùng âm thanh. Những tưởng đó là trò đùa vô thưởng vô phạt của khán giả nhưng không ngờ ca sĩ tưởng thật hay cố tình tưởng thật, thế là họ ham hở ra MV, bỏ ngoài tai lời là ó. Viên nhủ của An Thi Phán. Anna Yên Phượng và Ruby Ái Tân được coi là hai ca sĩ tích cực ra sản phẩm nhất. Trò đùa ngày càng đi xa khi báo mạng bắt đầu vào cuộc ca ngợi, tôn vinh những giọng ca này. Xuất hiện dày đặc nhất trên mặt báo là Anna Yên Phượng, một tờ báo tung hô với niềm đam mê ca hát từ nhỏ cùng chất giọng truyền cảm, ấm áp. Phúc bằng sở hữu kênh YouTube vào tên Anna Yên Phượng Official với hàng ngàn lượt theo dõi. Một báo khác đánh giá, ca sĩ Anna Yên Phượng đã trở thành gương mặt được yêu thích của cộng đồng giới trẻ trong thời gian gần đây. Chuyện vì Anna Yên Phượng là Taylor Swift phiên bản Việt những tưởng chỉ là tiểu khen đều của khán giả, nhưng khi được một tờ báo phỏng vấn, Anna Yên Phượng xác nhận và cho biết vô cùng hạnh phúc với nghệ dân này. Tình điểm nhất là khi Anna Yên Phượng được mời làm giám khảo game show truyền hình bước nhạc vui, cô còn khiến công chúng thảng thốt khi tiết lộ nếu có dịp tôi không từ chối cơ hội thử sức trong các vai trò khác như điện ảnh.
2. Hiện tượng Anna Yến Phượng không khác mấy so với hiện tượng lệ rơi cách đây 10 năm. Năm 2014, giọng hát ý ẹ của chàng nông dân trồng ổi ban đầu làm trò cười cho thiên hạ. Khán giả thấy anh chàng này thuộc tai loại quá, chúng ta khen lấy khen để coi thử độ ảo tưởng của anh chàng tới đâu. Cả xóm nhào vô công vua Lệ Rơi là ca sĩ, lập hội những người phát cuồng vì Lệ Rơi. Và là phải không thể bỏ qua hiện tượng công view béo bở này. Họ tán tụng xem Lệ Rơi như người nổi tiếng và vì tận thuyền ôi của anh là tài xứ chuyện giới như chuyện trông phổi, chuyện nghịch chửi. Một tờ báo vô danh đến kênh truyền hình đình đám còn mời Lệ Rơi là nhân vật giao lưu như người thành công. Thiên hạ và truyền thông ít giàu đến mức thấp quán ba, tụ điểm phải nhanh chân mời Lệ Rơi đi hát bằng ngược. Giá taxi cho anh tương tương ca sĩ hạng A. Một hãng karaoke tài trợ cho Lệ Rơi dàn máy xịn rồi mời anh hợp tác làm nhạc chuông, nhạc chờ điện thoại, làm đĩa, lang điện ảnh cũng không kém cạnh. Một đạo diễn năn nỉ Lệ Rơi tham gia vai nhỏ trong bộ phim Sắp Phần Máy. Khán giả lẫn giới chuyên môn lúc ấy mới nhốn nháo, nhìn nhau không biết chuyện gì đang xảy ra bởi đây là sự việc ngược đời nhất từ trước đến nay của showbiz. Họ không biết từ khi nào bọn giá trị bị đảo lộn đến mức điên cuồng như thế này. Nhạc sĩ Trần Minh Phi cho rằng em bé dân trí thấp đã khiến nhiều người nhầm lẫn và chỉ quy nghệ thuật vào tiêu chuẩn duy nhất, giải trí, tệ hơn nữa là giải trí rẻ tiền. Đáng sợ hơn, nó càng tăng thêm hiệu ứng thấp số nhân nhờ vào cái bẫy truyền thông. Bây giờ, hiện tượng đáng báo động ấy lại bùng phát nhưng ở cấp độ nguy hiểm và tai hại hơn. Nhiều tờ báo không tiếc lời đăng luận Anna Yến Phượng. Rất hiếm bài báo hay nghệ sĩ lên án, một vẻ mặt trái của hiện tượng này như sự việc của Lệ Rơi trước đây để khán giả và nhân vật chính tỉnh ngộ. Đặc biệt, nguy hiểm ở chỗ nhân vật chính có quá nhiều tiền để bỏ ra làm MV hoành tráng, thậm chí mời được ca sĩ nổi tiếng về song ca với mình, chứ không chật vật để cho ra những clip về hay như Lệ Rơi. Không ai cầm Anna Yến Phượng, Ruby Ái Vân, Mai Hương ca hát và chia sẻ nó lên mạng xã hội. Tự chung, họ cũng như Lệ Rơi, hát để phải đam mê, dù trong số họ có người biết mình hát dở, họ không làm hại ai. Nhưng nếu nó chỉ dừng lại ở sở thích cá nhân mà đừng có sự tung hô giả tạo của khán giả lẫn truyền thông thì có lẽ mức độ tai hại của nó sẽ không lan rộng. Chính những lời khen có cánh giả tạo khiến nhân vật chính tự ảo tưởng về mình, ngày càng giao vô số ca khúc tra tấn người nghe và nuôi mộng nhảy vào showbiz. Còn phía khán giả lẫn những bạn trẻ yêu âm nhạc, họ bị nhầm lẫn giữa các giá trị. Người xem ca khúc để hạt hay cho một vố lừa, người xem thì tò mò, người xem để chửi, người xem để cười. Tần tật khiến lượt xem tăng trong mắt để rồi vô tình đẩy ca khúc lên top thịnh hành của YouTube, TikTok. Với những khán giả không có nhu cầu nghe giọng ca thảm họa, họ cũng bị buộc nghe ít nhất vài giây khi ca khúc thịnh hành được mạng xã hội ưu ái quảng cáo chảnh ngang. Có người thừa nhận, ban đầu họ thấy MV quá dở, nhưng đi đâu cũng thấy ca khúc phủ sóng, chủ nhân liên tục được truyền thông tung hô, họ bị đám đông thao túng tâm lý, không biết đánh giá của mình là đúng hay sai. Số khác thừa nhận bị nghe đi nghe lại hoài, họ bỗng đâm tiền, viết nhiều hát tranh phô, giật ép như thế. Từ khi có mạng xã hội và truyền thông tiếp tay dưới cái bóng của tâm lý đám đông, văn hóa thưởng thức của giới trẻ đối với các tác phẩm nghệ thuật mang nặng sự đam mê hình thức và những trò giật gân, lai căng, đi ngược lại chân, kiện, mỹ. Lý giải về kiểu cổ suý ngược đời này, giáo sư tiến sĩ tâm lý Huỳnh Văn Sơn, hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh phân tích, trong thế giới ảo, giới trẻ và một số cá nhân dễ bị ảnh hưởng bởi đám đông do bản lĩnh không phải tự dưng có được. Hơn nữa, sức mạnh của tâm lý đám đông có thể diễn ra theo những cơ chế ám thị, tuy nhiên, tạm thời, đồng hóa làm cho người ta thiếu đi sự tỉnh táo. Có những tư tưởng, tình cảm chỉ nảy sinh hay chỉ biến thành hành động ở những cá nhân khi cá nhân ấy nằm trong đám đông. Giới trẻ với tâm lý nhanh nhạy, thích thể hiện cá tính và tài phôi, thích đẩy mạnh những gì là lạ, thích phản ứng đôi lúc đã đẩy mình lao vào chiếc bẫy của sự ngụ nhận. Từ đó, những giá trị ảo có thể thành thật, những xu thế không thực sự đáng trân trọng lại thành điểm đến. Theo ông, để tình ngộ, một khán giả cần xác định cho mình những chuẩn mực sống, chuẩn giá trị để không bị những hiện tượng lệch chuẩn làm lung lay. Mặt khác, cần xây dựng cho mình một bộ lọc. Chính bộ lọc này sẽ giúp người ta tỉnh táo hơn để có thể có sự ứng xử cân bằng, văn minh với tính hình toàn diện. Thay vì Azure chạy theo trò tôn vinh thảm họa của đám đông, hãy phê phán, tẩy chay trước mọi trò lố. Đừng để ngộ nhận xảy ra để rồi trong tương lai, không phải một Lệ Rơi và chỉ tại mà hàng loạt thảm họa hát giờ đàm hoàng bước vào showbiz, làm đủ trò hề chỉ hòng mong hai chữ nổi tiếng.